Từ hải ra đi. Nửa năm hương lửa đương nồng, trượng phu thoát đã động lòng bốn phương. Trong vời trời bể mênh mang, thanh hương in ngựa lên đường hằng dòng. Nàng rằng phận gái chữ tòng, chàng đi thiếp cũng một lòng xin đi. Từ rằng tâm phúc tương chi, sao chưa thoát khỏi nữ nhi thường. Mười vạn tinh binh tiếng chiêng dày đất, bóng tinh dập đường, làm cho rõ mặt phi thường. Bây giờ ta sẽ rước nàng nghi bằng nay bốn bề không nhà, theo càng thêm mần biết là đi đâu. Đành lòng chờ đó ít lâu, chầy chăng là một năm sau vội gì. Quyết lời dứt áo ra đi, gió mây bằng tiền đã lìa dặm khơi. Đêm thâu đằng đắng nhập cài thèn mây sâm rêu, chẳng vẽ dấu dày cỏ cao hơn thượng liễu gầy vài đoái. Trông muôn dặm tử phần, hồn quê theo ngọn mây tần xa xa. Xót thay huyên cõi xuân già, tấm lòng thương nhớ biết là có nguôi. Trống đa mấy năm trời, còn ra khi đã ra mồi tóc ngà xương. Tiếc thay chút nghĩa cũ càng, dẫu lìa ngõ y còn vương duyên. Em giàu nỗi chi hồng,
đã tay bồng tay mang. Tức lòng cô cuốc tha hương, đường kia nỗi nọ ngổn ngang. Bởi cánh hồng bay bổng tuyệt vời, đã mòn con mắt là phương trời.